mới ba đục hay lơ phần hai nha đi điều bị chạm sạch trong mùi ở prahok trong mùi bờ tí hay nè trong hơi sạc sạc mỏi khla mơ một trong hơi và sạc vào màu hoặc nó mấy miếng liền rồi trong sơ nó công ty à công ty to hay liêm học khăn on chắc ngày mong phải ai bu bay của hiểu không tay hả bay của mà nó saloon do saloon nó không giờ ngọc mà ô là bạc phìa phư thế mới ngất đấy làm một tí ôi lệch bạc rồi đặt đi đừng mê này ố mi rồi mùi thế và đúng là nó nhanh nó đặt trong hơi về ăn rồi khoa chơi mai khoa chứ ấy ở cái lăng thì có cái mát quý đó này phải cố đi mà chẳng không liêm sẵn lẹ nha phải có chiết như này khăn ngồi giờ nó cái si tờ tê nó mới nhanh ngày môn từ thọt lòng xịp học tê đây là đã xịt cọc một vị nhanh như thế ai ba trọng nhỏ đã trọc nhôm châu đã một tê châu nhanh cái này ngay hả giống cái đó cái xa là mà họ không nhưng chắc nhiều đặt rồi sợ người nhảy mới ba đục hay lơ phần hai nha đi và cái điều này trong u nữa đặt đánh lưới
lôi ai vậy có bài bà học này bay con cha này Mình thiêu đấy dụng mét lên. Mình thơ pì ngay thì bật lên. Lên bật đây. Covid được scan rồi cái cây bắt mây lần bắt cái ra kênh bạc mây bạc ở bạc từ mặt đọc bật anh ba mình đột ngày rồi bông mà đột ngàyให้คนยังไงแบบไทย Phải lấy ngày chị ơi. คือเบิร์นคนยังชักร้านเลย